Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là thịt heo ngâm nước mắm. Không chỉ là món ngon ngày Tết mà thịt heo ngâm nước mắm còn được rất nhiều người ưa chuộng và đưa vào các bữa cơm gia đình hàng ngày. Thịt heo ngâm nước mắm vừa ngon vừa dễ làm, lại còn bảo quản được lâu. Từng thớ thịt thấm đều nước mắm, có vị mặn ngọt đậm đà, phần mỡ trong veo, phần nạc dai thơm, rất kích thích vị giác. Vậy cách làm thịt heo ngâm nước mắm sao cho thơm ngon để dùng dần mà không bị hư, không sợ nhớt hay chua thì nào, mời các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món thịt heo ngâm nước mắm này nhé. Ở đây mình có 500g thịt ba chỉ hay còn gọi là thịt ba rọi. Các bạn nên chọn những miếng thịt săn chắc, thịt có nhiều nạc, mỡ và thịt không có bị rời nhau ra. Mình còn chuẩn bị 300g đường cát. Các bạn không muốn sử dụng đường trắng thì các bạn có thể sử dụng đường vàng cũng được. 300ml nước mắm. Các bạn có thể sử dụng nước mắm mua ngoài chợ, còn ở đây mình làm là nước mắm nhà nấu. 150ml giấm. Ở đây mình có là tiêu xanh, gừng, tỏi, hành tím và ớt trái. Thịt sau khi mua về, mình cạo sạch lông, cho vào thau một ít nước, cho thêm nửa muỗng canh muối, 30ml giấm. Muối và giấm này là để khử đi cái mùi hôi của thịt, giúp cho thịt được thơm hơn, nên các bạn có thể nhắm chừng, mình không có cần phải lường chính xác. Rửa với nước giấm muối xong rồi thì các bạn sẽ rửa sạch lại với nước lạnh và mình để cho thịt ráo nước. Các bạn nên cắt thịt thành từng khúc vừa với kích cỡ của cái hũ mà mình định dùng để ngâm thịt. Nếu lỡ các bạn không mua được miếng thịt săn chắc thì các bạn có thể dùng dây chỉ hoặc dây gân, mình buộc chặt thịt trước khi cho vào luộc sẽ giúp cho miếng thịt được săn chắc và đẹp mắt hơn. Mình dùng chỉ quấn nhiều vòng xung quanh miếng thịt. Khi mà đã quấn xong rồi thì mình sẽ cuộn chặt đầu chỉ lại, giúp cho miếng thịt được định hình. Đây là miếng thịt sau khi mà mình đã buộc xong rồi nè. Các bạn tiếp tục buộc cho hết phần thịt còn lại nha. Mình bắt lên bếp một nồi nước và canh cái phần nước này sao cho khi cho thịt vào, thịt nó phải được ngập trong nước. Mình cho thịt vào lúc mà nước còn nguội luôn. Cho một muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, một muỗng canh giấm sẽ giúp cho thịt được trắng hơn sau khi luộc. Cho thêm vài củ hành tím và một ít gừng để giúp khử đi mùi hôi của thịt. Các bạn để lửa lớn, chờ cho nước sôi mạnh cho bọt nổi lên. Mình sẽ vớt bỏ đi cái phần bọt này. Khi vớt hết bọt rồi, các bạn hạ lửa cho nước sôi vừa sẽ giúp cho thịt mau chín. Thời gian mà mình luộc thịt là khoảng tầm 20 phút. Hoặc để biết chính xác hơn thì các bạn có thể dùng đũa, các bạn ghim qua miếng thịt. Nếu các bạn ghim mà thấy đũa lủng qua miếng thịt như thế này là thịt đã chín, mình sẽ vớt thịt ra. Để cho thịt được giòn hơn thì khi vớt ra mình sẽ cho ngay vào thau nước lạnh. Tiếp theo mình vớt thịt ra rổ để cho ráo nước. Và sau khi luộc, miếng thịt đã được định hình cho nên mình cắt bỏ hết các phần dây chỉ đã buộc. Để thịt qua một bên cho thịt ráo nước, mình đi nấu nước mắm để ngâm thịt. Các bạn cho vào nồi 300g đường, 150ml giấm, 300ml nước mắm và cuối cùng là 200ml nước lọc. Khuấy cho đường tan ra và nấu cho cái hỗn hợp nước mắm đường này sôi lên. Khi nước mắm sôi, các bạn vớt hết bọt, rồi sau đó hạ lửa nấu tiếp trong khoảng 5 phút rồi mình tắt bếp. Chờ cho nước mắm nguội bớt thì mình sẽ cho vào đây là tiêu xanh, ớt, tỏi và hành tím. Các bạn có thể nêm xem nước mắm đã phù hợp với khẩu vị của mình chưa và để cho nước mắm thật là nguội mới đem đi ngâm.
Nếu nước mắm chưa nguội mà đem đi ngâm thì thịt rất là dễ bị hư. Hũ thủy tinh trước khi ngâm thì các bạn nên rửa qua với nước sôi và để cho thật khô mình mới cho thịt vào để ngâm. Mình lần lượt cho từng miếng thịt vào trong hũ. Khi ngâm thì mình nên ngâm trong những cái keo hoặc hộp thủy tinh thì nó sẽ tốt hơn là cái keo hoặc là hộp mũ. Tiếp đến mình cho cái phần tiêu, tỏi, hành tím và ớt này vào trước. Cuối cùng mình gót hết cái phần nước mắm đã để nguội này vào. Nước mắm cho vào phải ngập hết phần thịt. Các bạn có thể dùng que tre để chèn lên phía trên để thịt không có bị nổi lên trên. Sau đó mình đậy kín nắp lại và để ở nơi thoáng mát, sau khoảng 3 ngày là mình có thể dùng được. Để cho món thịt heo ngâm nước mắm này bảo quản được lâu thì thịt sau khi luộc các bạn phải để cho thật là ráo nước và nước mắm phải thật là nguội thì mình mới đem đi ngâm. Cái hũ thủy tinh mà các bạn ngâm thì phải được rửa qua với nước sôi và phải lau cho thật là khô. Thịt trong hũ thủy tinh phải đảm bảo luôn ngập nước mắm và hạn chế mở nắp nhiều lần. Các bạn có thể để bên ngoài mình sử dụng trong khoảng 1 tuần, hoặc là các bạn có thể cho vào ngăn mát của tủ lạnh thì mình có thể sử dụng được trong khoảng 1 tháng hoặc có thể lâu hơn. Nước mắm ngâm nhìn trong vắt không có bị nổi ván, rất là hấp dẫn luôn. Thịt heo ngâm nước mắm đã được 3 ngày, mình lấy ra và cắt lát mỏng vừa ăn. Thịt sau khi ngâm nước mắm nó sẽ săn lại và có độ giòn, nên các bạn cắt những cái miếng mỏng vừa ăn thôi, các bạn đừng cắt dày quá, khi ăn sẽ bị cứng không có được ngon. Mình cho thịt ra đĩa và mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Thịt này các bạn có thể ăn cùng với cơm nóng hoặc cuốn bánh tráng kèm với rau sống thì cũng rất là ngon. Từng miếng thịt thơm béo với phần mỡ trong veo ánh lên màu vàng nâu đẹp mắt. Khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được thịt có vị thơm tự nhiên, giòn nhẹ, có vị mặn mặn ngọt ngọt vừa phải. Vào những ngày Tết mà có một đĩa thịt heo ngâm nước mắm này để nhâm nhi thì vô cùng tuyệt vời. Cách làm thịt heo ngâm nước mắm để được lâu, thịt không bị nhớt, nước ngâm trong không bị nổi ván rất đơn giản. Các bạn hãy thử vào bếp làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!